Vâng. Thì phải gọi cháu Thoa đi sửa rồi. Gọi cháu Thoa đi sửa rồi. Có phải cháu Thoa không ạ? Phải bác ơi. Thế bác có cái máy để lâu lắm rồi, là bây giờ bác muốn sửa để chuẩn bị đến vụ là bác đi cày ấy. Bây giờ bác có cái máy cày bỏ lâu, bây giờ hỏng không sửa được ấy, không có thời gian sửa ấy. Thì cháu có thời gian đối về sửa của bác ấy. Thế bác ở chỗ nào bác nhỉ? Bác ở chỗ bên cầu Nà Pét ấy. Bác tên là gì nhỉ, để tí cháu hỏi ra. Bác tên là bác Minh ấy. Vâng. Bác là cháu tầm 2 phút nhá. Vâng. Vâng. Thế chào bác. Vâng. Thế chào bác nhá. Cháu Thoa. Vâng. Bác nghe cháu sửa hộ cái máy của bác ấy. Là sao bác nhỉ? Bác chỉ đâu rồi, học đâu rồi. Bác mua thì là không sửa được đấy. Vâng. Mua rồi bác cũng Tình trạng của nó không nổi được hả bác? Đây không có mình hả bác? có nhá, mình tí bác lấy để lắp cho. Vâng, thì bác lấy những cái cháu nhé. Chìa khóa đâu bác? Đúng rồi. Đây mở được rồi bác. Thế bác về lấy bình của cháu đi. Vâng, về cháu sửa cho bác nhé. Mình lấy cháu. Vâng. Em xin nhá. Vâng, bác có việc bác cứ về đi để cháu sửa cho bác nhé. Vâng, thế bác về nhá. Vâng. Thế thì cháu hỏi bác là lấy xe là lấy máy nhá. Vâng.
vâng. Bác đi đâu ạ? À vâng. Vâng. Của bác hết 300 thôi bác. À vâng, của bác thì tắt đường rồi với lại kim không cắt nữa đó bác ạ. À vâng, thì bác chuyển khoản cháu á. À vâng nhá. Cháu để máy ở chỗ cũ bác nha. Vâng, cháu về luôn đây. Vâng.